Súp lơ hả con? Nó đang bán hoa mới lại bảo nó đi vơi. Không phải của anh đi, không đón em 6 người đi. Hai bạn. Được rồi, nhanh nhanh. Không thể có người. Đầu tiên thì cho em xin gửi lời chào đến các anh chị nhà mình. Và em xin giới thiệu về bản thân. Em tên là Súng, là con cháu đời thứ 5 của cụ Vơ Mèo ở đây. Hiện tại đoàn nhà mình đang đứng ở đây. Đây là khu dinh thự thuộc xã Sa Pìn, huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang. Ở đây cách thị trấn Đồng Văn là 15 km. Đoàn nhà mình có thể chú ý quan sát nhìn ra ngoài cổng này là ông cụ còn trồng thêm các hàng cây sa mộc ở đây, là trồng vào năm 1903. Có khoảng 36 lỗ châu mai có công năng phòng thủ. 10 lỗ châu mai như này tương đương với một binh lính đang đứng và quan sát toàn bộ cả khu dinh thự. Nhà mình có thể chú ý quan sát nhìn vào bức tường là cứ cách nhau 2 mét thì lại có thêm một lỗ châu mai. Vâng, còn đối diện cổng cả đoàn nhà mình đang đứng ở đây xuống phía dưới bãi đỗ xe này. Đó chính là 6 hộ gia đình trong dòng họ Vương đang sinh sống. Trước năm 2004, 6 hộ gia đình vẫn đang sinh sống và làm việc trong tòa dinh thự này. Hiện danh này là ông cụ đã dành cho đến đất sinh sống và làm việc ở đây có khoảng 20 đến 30 người. Tòa nhà của ông cụ tại đây thì có 64 phòng liên thông nhau và nhà thì được xây theo kiểu nhà tầng, được chia thành 3 cấp bậc cao dần từ ngoài vào trong. 3 cấp đó gọi là khu vực tiền dinh, trung dinh và hậu dinh. Cách giữa các lớp nhà thì có một sân lắp bằng đá quý như này. Theo phong thủy thì gọi là giếng trời, là nơi hưởng lệ ánh sáng cho tòa dinh thự. Nên là nền kiến trúc trong khu dinh thự thì ông cụ đã cho trang trí băng quả trúc hiền ở đây, hay còn gọi là quả anh túc, để cho nó có độ bóng mịn và áng lên màu vàng đồng như thế này. Ngày xưa cụ đã cho các thợ xây dựng là lấy những đồng bạc hoa xòe đồng dương của Pháp đánh và cọ lên trên này. Ông cụ đã lấy hết 8 đến 900 đồng bạc hoa xòe để đánh. Ước tính ra tiền Việt Nam hiện tại là 900 triệu đồng một cái trên cột như vậy.ในbiên cương này xứng đáng được phong tặng. Đặc biệt hơn nữa là phía dưới bức khoanh tên ở đây thì còn có 2 câu đối được khắc chìm vào tường đá. Hiện tại thì đoàn nhà mình là sẽ dừng chân ở khu vực này. Và em cũng nói thêm với đoàn nhà mình là trước đây thì khu vực trung dinh này là ông cụ đã dành cho các cô con gái và người hầu giúp việc ở đây. Trước đây là con gái thì ở tầng dưới này, còn ở tầng trên này là nơi tiếp khách và nghỉ ngơi của họ hàng đến chơi. Đối diện sang bên tay phải đây tầng trên là phòng kho cất giữ lương thực và thực phẩm của gia đình. Còn ở phía dưới tầng này là nhà bếp nấu cơm phục vụ họ hàng thân thích do ông Vương Chí Trư đảm nhiệm. Chính là ông cụ Vơ Mèo Vương Chính Đức. Cụ sinh năm 1867, mất năm 1947. Ông Vương Chí Sinh. Năm 1919, ông Vương Chí Sinh đã được đi du học tại Bắc Kinh. Còn đây là bà vợ bà là người dân tộc Tây. Bà đã sinh được cho cụ một người con trai, đó chính là ông Vương Chí Trư đứng ở giữa này. Ngày xưa, ông Vương Chí Trư là người đầu tiên có chiếc xe Harley của Mỹ đi trên mảnh đất Đồng Văn này, và cũng chính là người nhận biết sửa chữa máy móc xoay nhất. Đó chính là 6 hộ gia đình đang ở trước cổng nhà Vương và hiện tại thì đang trong quay tòa dinh thự. Hiện nay thì tất cả các cô chú và các anh chị bán vé soát vé ở ngoài đều là con cháu của ông bà ở đây. Vâng, và em có nói thêm với đoàn nhà mình là năm 1946, ông Sình và cụ Đức đã ủng hộ cho nhà nước một số tài sản lớn, đó là 9 kg vàng và 22 vạn đồng bạc hoa xòe, tương đương là 220.000. Với số tiền hiện tại thì gia đình không thể đếm được là bao nhiêu. Trẻ, bà rất là tài giỏi và cả sắc sảo. Bà giỏi với cả chính trị lẫn ngoại giao, giỏi với cả tiếng Nhật, tiếng Pháp, tiếng Trung Quốc. Một rất nhiều thuốc phiện là đều phải qua tay của bà. Trước đây thì tất cả mọi quyền hành ở trong gia đình này là đều do tay bà một mình thao tóm. Nhờ có bà và mẹ của bà đã giúp Sình lập nên cơ nghiệp nhà họ Vương. Vâng, và sau đây thì nhà mình sẽ đi tiếp vào khu vực cuối cùng của tòa dinh thự. Và hiện tại thì các chị nhà mình đang di chuyển vào đây, đó chính là khu vực cuối cùng của tòa dinh thử rồi. Các món cong của trên mái nhà
và cả kích thước nhà cao dần từ ngoài vào trong này. Còn nền kiến trúc của Pháp thì là các bếp lò sưởi từ bên trong nhà. Và đá này thì trước đây có một thời gian người ta từng đồn là bể tắm sữa dây cho bà vợ ba, nhưng mà thật ra thì nó chỉ là bể nước để đựng nước sinh hoạt hàng ngày của cụ thôi. Mấy khi khách đến thì ông cụ có thể dùng nước này để pha trà tiếp khách cũng như là lấy nước để hút thuốc viện. Ông cụ thuê thợ là phải đứng mất 2 năm mới được một cái bể đẹp như thế này. Hiện tại thì chỉ còn lại cái bể này là gắn lại với cuộc đời của cụ thôi. Vâng, và cũng như là vừa kể lại một câu chuyện lịch sử của dinh thự Vua Mèo đến đây là hết rồi. Em chúc các anh chị đoàn nhà mình là sẽ có một chuyến đi tham quan thật vui vẻ và đầy ý nghĩa, có nhiều bức đẹp với dinh Vua Mèo và có một chuyến đi tham quan thật may mắn và bình an. Mời đoàn nhà mình tham quan và chụp ảnh tự do. Em xin phép dừng trước ạ. Đấy, cái này mình chụp cái đẹp này. Nhá. Thì bà ba là cái người bà đá gì ở đây. nó bây giờ nó xây cả những cái kho xuống ra là đắp con đá. Bây giờ thì trong khu không còn đồ đạc thì nhiều qua thời gian
Sự đảng sự bạc tạ đã được nhà Nguyễn Văn Tử Huế giao ngọc cho danh thượng cùng Vương Trị Đức cùng với bài ngà voi phù áo tầm cái phục vụ Vương Trị Đức đó bạn là hoa của nhà Nguyễn. Ấy còn em chưa lên.